Xin chào các bạn thân mến, chúc các bạn có một ngày vui vẻ Mình sẽ chia sẻ với các bạn món thịt bò xào Món thịt bò xào này các em nhỏ ăn thì rất là thích Bây giờ mình sẽ vào bếp làm nha các bạn Nguyên liệu ở đây mình có là một phao rưỡi thịt bò mình cắt nhỏ ra như vậy ha các bạn Rồi mình sẽ ướp vào đây là nửa muỗng cà phê bột tỏi 1 phần tư muỗng cà phê tiêu và 1 phần tư muỗng cà phê muối tỏi mình sẽ trộn đều lên để cho cái gia vị nó ướp vào cái thịt bò mình sẽ bỏ vào đây hai muỗng canh bột bắp rồi mình sẽ trộn đều lên mình bỏ vào đây 3 muỗng canh dầu ăn mình đợi dầu nóng thì mình sẽ bỏ thịt vào đây để mình chiên sơ nó lên mình sẽ đảo qua đảo lại như vậy nè ha các bạn để cho miếng thịt nó chín mình chiên sơ lên cho đến khi miếng thịt nó không có còn đỏ nữa thì mình vớt ra ha các bạn mình đừng có để lâu quá thì thịt nó sẽ không có mềm mình vớt ra cái dĩa như vậy ha các bạn rồi mình bỏ cái phần còn lại vào và cũng chiên giống như vậy ở đây mình có một muỗng canh tỏi bằm bốn muỗng canh đường vàng, bốn muỗng canh nước tương, một muỗng canh nước sô si đà, hai muỗng canh nước, một muỗng canh giấm và một phần tư muỗng cà phê bột gừng. Nước sô si này mình có thể mua ở Costco nha các bạn. Còn giấm thì mình có thể dùng loại giấm này mình mua ở chợ Audi ha các bạn, hoặc là giấm gạo cũng được. Sau khi mình vớt hết thịt ra thì mình sẽ đổ cái hỗn hợp này vào cái chảo này để mình đun lên ha các bạn. Khi mà nó bắt đầu sôi lên như vậy thì mình sẽ bỏ vào đây một muỗng cà phê dầu mè ha các bạn. Bây giờ mình sẽ đảo cho nó đều lên ha các bạn. Khi mà nó sôi lên như vậy nè các bạn, mình sẽ bỏ thịt bò vào đây. Mình đảo đều lên để cho miếng thịt nó ngấm cái gia vị nha các bạn. như vậy là được rồi ha các bạn mình sẽ bỏ thêm vào đây một chút mè và mình sẽ bỏ vào đây thêm một ít hành lá mình đã làm xong món thịt bò xào miếng thịt ăn vào rất là ngon mềm đậm và thơm ăn với cơm trắng thì thật là tuyệt mấy em nhỏ thì rất thích ăn hoài không ngán cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp thank you bye bye